CBS Art Sound, nơi cảm xúc thăng hoa. Chào mừng các bạn đến với số 39 của CBS Art Sound, nơi cảm xúc thăng hoa, với chủ đề là nghị lực. Thì bản thân mình nghĩ nghị lực là một cái phản ứng của cả tinh thần và thể chất đối với những khó khăn hoặc là những cái vấn đề trong cuộc sống mà chúng ta đối mặt. Thì đối với mỗi người sẽ có mỗi góc nhìn khác nhau, và mỗi người thì sẽ có những cái trải nghiệm khác nhau. Do đó, cách mà chúng ta đáp trả lại cái vấn đề đó qua cả tinh thần, qua cả thể chất, nó cũng sẽ khác nhau, và từ đó thì mới tìm ra cái sự đa dạng về muôn hình vạn trạng của mọi vật liên quan xung quanh cuộc sống của chúng ta. Thì đối với những cái vấn đề mà chúng ta đối mặt đi, thì nó có những vấn đề như thế nào? Bản thân mình nghĩ thì nó có thể là khó khăn, nó có thể là thuận lợi. Đối với những khó khăn mà chúng ta đối mặt thì nó sẽ cho chúng ta một cái bài học. Bài học thì bao giờ nó cũng sẽ trả giá bằng thời gian, bằng tiền bạc, bằng công sức, và đôi khi bằng cả tình thương và nước mắt nữa. Thì còn đối với những cái sự thuận lợi thì sao? Đó, chúng ta cơ hội để chúng ta được trải nghiệm những cái điều mà chúng ta đã tâm niệm, và kiểm chứng lại trong cuộc sống rằng nó hợp lý. Đó, mình dùng từ hợp lý bởi vì nó đúng với người này, nhưng mà có thể là không đúng với người khác. Cho nên từ hợp lý là một từ dễ sử dụng, bởi vì nó sẽ hợp lý với một đối tượng, một cá thể tại một thời điểm nhất định. Rồi, còn ngoài ra thì nó còn cho chúng ta sự chuẩn bị. Bởi vì trong cuộc sống thì mọi việc, mọi vật, mọi thứ xung quanh chúng ta nó đều xoay chuyển, và khó có thể biết được rằng ngày mai nó sẽ biến đổi như thế nào. Cho nên chúng ta luôn cần phải giữ một tinh thần thật là vững chắc để có thể đối mặt với tất cả những cái sự biến đổi nếu có xung quanh chúng ta. Rồi, thì mình nghĩ cuộc sống này, các vấn đề trong cuộc sống nó là một phần của cuộc sống, với chúng ta nhiều trải nghiệm. Có trải nghiệm ngọt, có trải nghiệm đắng, và có những trải nghiệm vui, trải nghiệm buồn, và tụ chung lại tất cả những điều đó hình thành nên con người chúng ta, hình thành nên tính cách, hình thành nên quan điểm, suy nghĩ và mọi thứ xung quanh chúng ta. Cho nên mình nghĩ rằng môi trường sống từ nhỏ đi, nó có vai trò rất là lớn trong việc hình thành tính cách và các yếu tố liên quan của một con người. Nó giúp định hình cảm xúc, tâm lý và các mặt khác nữa. Do đó, ở tuổi lớn lên, khi mà bạn chọn một môi trường để bạn có thể là đi làm, đi học và trải nghiệm, thì nếu mà được thì hãy cân nhắc những môi trường lành mạnh và mang lại cho bạn những giá trị tốt. Thì đôi khi nói với những phản ứng đi, nó có thể gợi lên cái sự phản ứng của chúng ta từ những cái kênh nào. Thứ nhất là về kinh nghiệm ha. Thì kinh nghiệm là điều mà chúng ta đã trải qua rồi. Chúng ta đã trải qua dù nó là đúng hay không đúng. Chúng ta trải qua, cho nên chúng ta cũng sẽ có cái phản ứng tương tự như vậy, bởi vì chúng ta tin rằng điều đó là đúng. Còn cái thứ hai đó là bài học. Thì mỗi người đọc một cuốn sách, mỗi người sẽ có một cái sự cảm nhận khác nhau, sự đúc kết khác nhau, và cả sự áp dụng khác nhau nữa. Cho nên nó sẽ rất là đa dạng trong việc áp dụng những cái nội dung này vào thực tế. Rồi, thứ hai là lời khuyên. Thì mình nghĩ rằng trong chúng ta thì cũng sẽ có một người, hay là đối với hay là chính mình, để chúng ta có thể tin tưởng và tâm sự, chia sẻ những cái vấn đề trong cuộc sống, những cái vấn đề mà bạn phải đối mặt. Thì ba cái nguồn tham khảo ý kiến như vậy, về kinh nghiệm nè, về bài học nè, về những cái lời tư vấn nè, thì mình nghĩ rằng bản thân chúng ta cứ thử từng cái. Bởi vì khi mà thử từng cái xong, chúng ta mới biết được rằng cái nào là hợp lý, cái nào là hiệu quả, và cái nào mang lại cái giá trị tốt nhất. Đó, không thử thì chúng ta sẽ không biết được. Bởi vì thí dụ như một giải pháp đi, bạn thử với một người, một đối tượng, nó sẽ khác nhau hoàn toàn. Mỗi người, mỗi đối tượng nó sẽ khác nhau hoàn toàn, dù chỉ là một cách làm, một cách xử lý vấn đề. Cho nên mình nghĩ rằng một cái điều mà tốt nhất để có thể cho một cái nghị lực tốt là chúng ta phải có tinh thần tốt. Thì để có một tinh thần tốt thì chúng ta một phần là kiểm soát được cái suy nghĩ của mình.
Nhưng mà đôi khi chúng ta có những cái nỗi lo, nếu mà chúng ta cố kìm nén lại, cứ cố né tránh nó đi thì nó sẽ không giải quyết được. Chúng ta cứ đối mặt với nó và giải quyết với nó từng phần, và từ đó là nó sẽ giúp cho chúng ta, nó sẽ cho chúng ta cái giải pháp có thể là tạm thời thôi, nhưng mà nó sẽ hợp lý với chúng ta ở thời điểm đó, bởi vì con người chúng ta luôn phát triển qua thời gian. Thì sau này đi, khi chúng ta nhìn lại thì có thể chúng ta sẽ có một cái góc nhìn khác, một cái suy nghĩ khác hơn, hoặc là có thể không, thì rất là tùy vào cái quan điểm của mỗi người, cũng như là cái góc nhìn của họ có thay đổi hay không theo năm tháng nữa. Rồi thì mình nghĩ rằng qua thời gian khi mà chúng ta trải qua nhiều chuyện, bản thân mình trải qua nhiều chuyện, thì ngay cả bản thân mình cũng có được nhiều bài học từ cả cuộc sống, tình cảm, trong công việc và cả gia đình nữa. Thì nó sẽ giúp cho chúng mình có một cái thư viện. Nhưng mà đôi khi rằng mình phải linh hoạt, bởi vì đôi khi những cái kinh nghiệm, những cái trải nghiệm của chúng ta chưa chắc đã đúng hoàn toàn. Bởi vì điều mà chúng ta biết được, điều mà chúng ta cảm nhận được về một sự việc, một cá thể tại thời điểm trước, nó rất khác so với thời điểm hiện tại và tương lai. Cho nên mình nghĩ rằng bản thân mình cũng cần phải mở rộng lòng mình hơn, để có thể luôn cập nhật những cái tư tưởng mới, cũng như là đón nhận những cái luồng ý kiến khác nhau, để có thể luôn làm mới bản thân và mang lại cho bản thân một cái góc nhìn nó toàn diện hơn, cũng như là từ đó mình có thể thấu hiểu chính bản thân mình, cũng như là những sự việc mà liên quan tới mình. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe số 39 của CBS Art Sao, nơi cảm xúc thăng hoa, với chủ đề là nghị lực. Và nếu có bất kỳ thắc mắc gì, các bạn có thể liên hệ về trang Facebook cá nhân của mình là Châu Lân Brian, hoặc là trang Facebook CBS Art Sao nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các số lần sau. CBS Art Sao, nơi cảm xúc thăng hoa.